Đây các bạn, đây là một nhánh hồ điệp đã nở được khoảng gần 6 tháng. Các bạn nhìn cái còng ngồng hoa của nó thì các bạn cũng thấy thời gian nở rất là lâu rồi ha. Mặt hoa rất là đẹp. Chào các bạn yêu hoa lan ha. Thì như các bạn cũng biết, để cho những cây lan của chúng ta luôn được xanh tốt, làm điều rất là khó, đặc biệt là đối với những dòng hồ điệp. Và để cho những cây lan của mình thật nhiều hoa thì lại là một điều khó hơn đối với những bạn chơi lan nghiệp dư, không có thời gian chăm sóc quá nhiều. Thì như mấy bạn cũng biết, để một cây lan nở hoa thì chúng ta phải kết hợp rất nhiều yếu tố, như là giảm lượng nước tưới, tăng cái lượng nắng, và cùng lúc đó thì chúng ta phải tăng cái lượng lân và kali để giúp cây lan của chúng ta kích thích đâm ra những chồi hoa. Thì đối với những dòng dendro như cây bên đây và cây này thì dendro nắng thì mấy bạn cũng biết rồi, nó rất là siêng hoa. Nhưng đối với dòng hồ điệp, chúng ta chơi hoa ở nhà thì mấy bạn muốn cái cây hồ điệp của mình nó ra hoa làm điều rất khó, đặc biệt là mấy bạn không có thời gian để mà bón phân đúng theo cái định kỳ. Thì hôm nay cô Tuấn Phật mình đã áp dụng thử một loại chất trồng mới trong hai cái chậu đen này. Một cây là cây dendro và một chậu là chậu hồ điệp, hai cái chậu đen to đó các bạn. Và mình thấy nó khá thành công. Để mình quay cận cảnh lại cho các bạn xem trước hai cái cốc đen này của mình ha. Đây các bạn, đây là một vòi hoa khá nhiều bông, tuy bông nhỏ nhưng hứa hẹn cũng là một bông hoa đẹp với cái ngồng hoa dài và thật là nhiều bông. Trên đây khoảng mười mấy 20 bông ha. Cái ngồng hoa này là nó đã có trước khi mình áp dụng cái phương pháp này rồi, nhưng hôm nay mình muốn chia sẻ cho các bạn. Đây, đó là cái điều ở phía dưới đây, ở dưới cái phần gốc của nó đây các bạn. Đây, như các bạn cũng thấy chồi non của nó cực kỳ mọc. Với cái cốc lan này của mình thì nó có 4 cái chồi non rất là mọc. Đây ha, 1, 2, và bên đây ha, và cây bên đây. Đây là một điều khá tuyệt vời cho những ai kích thích lan trong giai đoạn tăng trưởng. Và đây là một điều rất đặc biệt mà mình muốn chia sẻ cho các bạn. Cây bên đây các bạn, đây là một cây hồ điệp. Những vòi hoa đã vươn ra, tuy không được dài lắm, nhưng đối với những các bạn trồng lan nghiệp dư, để cho những cây lan hồ điệp có ra những vòi hoa, đó là một điều rất khó. Và cây bên đây, đây các bạn để ý ngay cái đầu ngón tay mình đây, để mình lấy nét lại tí ha. Chồi hoa non nó đã xuất hiện, trong khi bộ rễ ra đang cực kỳ xanh, cực kỳ tốt. Đây, để mình quay qua hướng này cho các bạn xem. Mấy em đây nhìn thấy rõ hơn ha. Các bạn thấy rễ nó không? Đây, bộ rễ nó ra rất dài, bò ra trên cái giá thể của mình. Và đây, đang bung ra những cái rễ non mới. Thì hôm nay mình muốn chia sẻ đến các bạn, cái này là mình chỉ áp dụng thử trên hai cây lan này của mình thôi nha các bạn. Mình chỉ mới áp dụng thử trên một cây dendro và một cây hồ điệp thôi. Còn những cây trên đây và những cây bên đây thì là mình chưa có áp dụng, tại mình chỉ thử nghiệm với cái chất trồng mới này thôi. Đây, để mình lấy cái bao bì cho các bạn xem. Đây, để mình trước khi lấy cái bao bì ra, để mình cho các bạn xem thật là kỹ. Mình môi cái để mình môi cái giá thể ra cho các bạn xem luôn ha. Các bạn nhìn thì chắc mấy bạn đoán được cái gì rồi đúng không? Mình bỏ rất là nhiều, khoảng 2-3 cm
cái giá thể này luôn. Cái này là một loại phân, đúng ra là một loại phân để bón cho lan chứ không phải là giá thể để trồng. Nhưng mà mình đã áp dụng bỏ khoảng 2 cm 2-3 cm dày như đây nữa bạn. Thì như mấy bạn cũng biết, những cái lan hồ điệp thì nó ưa ẩm, rất là ưa ẩm nhưng không chịu được ngậm nước. Thì bên dưới đó, bên dưới cái chậu của mình có đoạn ở dưới đây một lớp mót lên khoảng nửa chậu, xen kẽ là những cái vỏ hông. Và phía trên đây mình chừa lại cái phần dến đây các bạn, cái phần dến mình không có bỏ. Và trên cùng đây mấy bạn thấy cái rễ nó bò lên cái cục phân của mình ha. Đó thì mấy bạn thấy, mấy bạn cũng biết rồi là cái rễ này nó mới mọc ra đúng không, đặc biệt là những cái rễ trên đây. Và với cách trồng khoảng 30%, áp dụng 30% phân, tạo nên một cái chất trồng mới như thế này. Với cái chất trồng mới lưu lượng nhiều, với cái giá thể trồng này mà các bạn bỏ lưu lượng nhiều như thế này giống như mình khoảng 3 cm thì chúng ta sẽ không cần phải tốn công bón phân quá nhiều. Bình thường thì mấy bạn trồng lan thì mấy bạn 5 ngày hoặc 7 ngày mấy bạn sẽ phun phân hút một lần, tùy theo cái giai đoạn tăng trưởng của cây lan mà chúng ta xịt những cái loại phân hút khác nhau trong cái giai đoạn tăng trưởng. Ví dụ như cây đang trong giai đoạn phát triển thì các bạn phun đạm nhiều, và cây đang trong giai đoạn cho hoa thì chúng ta tăng cái lượng kali lên. Và với cái chất trồng nhiều cái chất trồng này thì chúng ta sẽ không cần phải tốn công bón phân mỗi tuần nữa. Thì mấy bạn cứ tưới bình thường khoảng 2-3 ngày chúng ta tưới một lần, và những cái chất có trong cái phân này nó sẽ tan ra từ từ, giúp cho cây lan của chúng ta chồi non cực kỳ mập và ngồng hoa thì luôn vươn dài. Thì cũng không làm mất thời gian của các bạn, thì mình sẵn tiện mình nói luôn cái chất trồng này là cái gì. Cái này là cái phân trùng quế nha các bạn. Đây, đối với cây dendro mình quên nói hôm bữa, cây dendro này hôm bữa mình cũng có giới thiệu cho các bạn rồi, nhưng mà mình bỏ cái lượng phân khá là nhiều. Phân trùng quế đó các bạn, mình bỏ nè, mé bên đây là mình xen kẽ giữa cái hang củi chung với cái rong rừng. Còn bên đây hôm bữa mình bỏ một cái cục than to dài như thế này, từ dưới đáy này lên tới trên đây luôn, thì mình mới rút cái cục than nó ra, mình bỏ toàn phân trùng quế khoảng như đây nè. Cái đường kính của nó khoảng như đây các bạn, từ ở trên đây thòng xuống tới đây luôn. Đây mấy bạn thấy không, nó giúp cung cấp những cái chất dưỡng chất cho cái cây lan của mình, cho những cái chồi non đó rất là mập, và chúng ta không cần phải bón phân mỗi tuần. Đây các bạn, đây là cái giá thể mà mình muốn chia sẻ cho các bạn. Đây là cái phân trùng quế nha, phân trùng quế viên nén. Thì phân trùng quế viên nén thì nó có rất nhiều đạm, lân, kali, magie và sắt trong đó. Nó giúp cho cây lan của chúng ta cung cấp những cái dưỡng chất thích hợp và vừa đủ, không quá nhiều cũng không quá ít cho cây lan. Cùng với việc cho cái giá thể phân trùng quế này nhiều vào thì chúng ta không cần phải tốn công xịt phân hút mỗi tuần nữa, và khoảng lâu khoảng 3-4 ngày chúng ta chỉ cần tưới nước qua như bình thường là được. Phân trùng quế viên nén thế này thì nó có rất là nhiều loại. Mình đang xài cái loại phân trùng quế viên nén này đây các bạn. Đây, cái này là cái hạt to. Đây, phân trùng quế thì nó cũng có thêm một cái loại viên siêu phân trùng quế là cái phân nhỏ này, cái phân hạt nhỏ đây nè. Cái phân hạt nhỏ này thì nó mắc hơn cái phân to này. Cái phân nhỏ này là mình mới mua, mình chưa có áp dụng thử, nhưng mà mình áp dụng cái phân to này. Cái phân to này thì như các bạn cũng biết, trong cái phân trùng quế khoảng 70% nó là đất. Đây là một điều khá tuyệt vời cho các bạn yêu hoa lan nhưng không có thời gian chăm sóc giống như mình. Thì cuộc sống mực mình đã thử nghiệm trên 2 cái giống lan này, và mình đang thử nghiệm trên những cái giống lan khác, để khi nào nếu nó có thành công hay không, hoặc là không thành công thì mình cũng sẽ làm một cái video ngắn chia sẻ cho các bạn.
để các bạn tham khảo. Nếu các bạn thấy hay và hợp lý, hoặc là có ý kiến nào khác ngoài cái vấn đề dùng phân trùng quế làm cái chất trồng cho cây lan của mình, thì các bạn hãy comment bên dưới video để chia sẻ ý kiến cho mình và các bạn yêu hoa lan khác. Rồi, thì cô chú Phật mình xin kết thúc video tại đây. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Chào tạm biệt các bạn. Chúc các bạn có những chậu lan thật đẹp và luôn xanh tốt, nở thật nhiều hoa.